Ngày 8 tháng 3 năm 2024, hai công dân Canada là Michael Kovrig và Michael Spavor, những người đã bị giam giữ tại Trung Quốc trong 1019 ngày, đã đạt được thỏa thuận ngoài tòa án với chính phủ Canada với khoản bồi thường lên đến 6 triệu đô la Canada. Chính phủ Canada đã thừa nhận rằng thời gian bị giam giữ oan trái này đã để lại những tổn thương sâu sắc, không thể xóa nhòa trong cuộc đời của cả hai người. Tuy nhiên, câu chuyện không dừng lại ở đây. Đằng sau thỏa thuận bồi thường này là một chuỗi sự kiện phức tạp và đầy bí ẩn. Kovrig, một cựu viên chức ngoại giao, và Spavor, một doanh nhân từng hoạt động tại Triều Tiên, đã vướng vào mối quan hệ như thế nào với Trung Quốc? Và điều gì khiến họ trở thành con bài trong cuộc tranh chấp ngoại giao căng thẳng giữa Trung Quốc và Canada? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Câu chuyện về Michael Kovrig và Michael Spavor là một trong những vụ việc ngoại giao kịch tính và căng thẳng nhất mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hôm nay. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những chi tiết thú vị nhất nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Để hiểu rõ hơn về câu chuyện ngoại giao phức tạp này, chúng ta cần quay lại thời điểm của Mạnh Vãn Chu, công chúa Huawei, người mang họ mẹ, xuất thân từ một gia đình có vị thế vững chắc trong xã hội và có ảnh hưởng đến sự nghiệp của tập đoàn công nghệ hàng đầu Trung Quốc. Huawei được sáng lập vào năm 1987 bởi Nhậm Chính Phi, một cựu quân nhân xuất thân từ Quý Châu, đã nhanh chóng vươn lên trở thành một trong những tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới. Sự nghiệp của ông Nhậm tuy bắt đầu từ quân đội và lĩnh vực dân sự tại Thâm Quyến, lại gắn liền mật thiết với những mối quan hệ gia đình đầy quyền lực. Ông Nhậm kết hôn với bà Mạnh Quân, con gái của Mạnh Đông Ba, một lão cách mạng kỳ cựu và là thư ký của Thủ tướng Chu Ân Lai. Mối quan hệ này đã giúp ông Nhậm vượt qua rào cản về xuất thân, tận dụng sự hỗ trợ từ gia đình nhà vợ để thăng tiến nhanh chóng. Chính bà Mạnh Quân đã truyền cảm hứng cho con gái mình, bà Mạnh Vãn Chu, lấy họ mẹ như một dấu ấn gia đình. Nhờ nền tảng vững chắc này, ông Nhậm đã xây dựng Huawei từ một doanh nghiệp nhỏ thành một tập đoàn công nghệ mang tầm vóc toàn cầu. Thành công trong kinh doanh tại Trung Quốc thường không chỉ dựa trên nỗ lực cá nhân. Mặc dù nhiều doanh nhân Trung Quốc nổi tiếng thế giới với hình ảnh tự thân lập nghiệp, nhưng thực tế, xuất thân gia đình và các mối quan hệ xã hội đóng vai trò không nhỏ. Một cuộc hôn nhân phù hợp không chỉ giúp họ rút ngắn 20 năm phấn đấu, mà còn mở ra những cơ hội then chốt để bứt phá. Quay trở lại với câu chuyện của ông Nhậm Chính Phi và Huawei, rõ ràng nếu không có sự hậu thuẫn từ gia đình vợ quyền lực, con đường sự nghiệp của ông có thể đã rẽ sang một hướng khác. Có lẽ là một cuộc sống bình lặng tại một vùng quê hẻo lánh ở Quý Châu. Ban đầu, Huawei chỉ là một nhà cung cấp thiết bị viễn thông nhỏ lẻ, cạnh tranh với ba ông lớn khác tại Trung Quốc. Tuy nhiên, sự hỗ trợ mạnh mẽ từ chính phủ cùng với những mối quan hệ chiến lược của ông Nhậm đã giúp Huawei nhanh chóng vươn lên trở thành một tập đoàn công nghệ dẫn đầu trên thị trường toàn cầu. Mặc dù xuất thân quân nhân, kinh nghiệm làm đại biểu quốc hội và các mối quan hệ gia đình quyền lực đều góp phần vào sự thành công của ông Nhậm Chính Phi, nhưng những yếu tố này chỉ là một phần của câu chuyện. Để hiểu thêm về thành công của Huawei, hãy nhìn vào vai trò của bà Tôn Á Phương, cựu chủ tịch Huawei, người được mệnh danh là nữ hoàng Huawei. Bà Tôn Á Phương tốt nghiệp chuyên ngành kỹ thuật, từng làm việc tại các doanh nghiệp quốc phòng trước khi gia nhập Huawei vào năm 1989. Nhờ sự nhạy bén và kinh nghiệm trong lĩnh vực công nghệ, bà nhanh chóng thăng tiến lên các vị trí quản lý cấp cao. Từ năm 1998 đến năm 2018, bà giữ chức chủ tịch hội đồng quản trị, đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển vượt bậc của Huawei. 2 thập kỷ, bà Tôn Á Phương nắm giữ chức vụ chủ tịch, cũng chính là giai đoạn hoàng kim của Huawei. Từ một nhà sản xuất thiết bị viễn thông nội địa, Huawei đã vươn lên trở thành một trong những tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới, góp mặt trong danh sách Fortune 500, thậm chí cạnh tranh trực tiếp với những ông lớn như là Samsung và Apple. Mặc dù nội lực của công ty đóng vai trò quan trọng trong thành công này, nhưng không thể phủ nhận vai trò của sự hỗ trợ từ chính phủ Trung Quốc. Huawei được hưởng lợi từ nguồn lực quốc gia, tạo ra những lợi thế cạnh tranh mà khó có doanh nghiệp tư nhân nào sánh được. Ngoài ra, cơ cấu cổ phần đặc biệt của Huawei cũng phản ánh mối quan hệ mật thiết giữa công ty và chính quyền. Huawei không niêm yết trên sàn chứng khoán và duy trì cơ cấu cổ phần độc đáo. Ông Nhậm Chính Phi chỉ nắm giữ 1% cổ phần, trong khi 99% thuộc về công đoàn công ty. Điều này làm dấy lên nhiều nghi ngờ về sự can thiệp của chính phủ, đặc biệt khi công đoàn tại Trung Quốc thường chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ nhà nước. Những nghi ngờ này đã tồn tại từ lâu và được các cơ quan tình báo quốc tế, bao gồm Trung tâm Nguồn Mở thuộc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA, theo dõi sát sao. Ngay từ tháng 10 năm 2011, một báo cáo của Trung tâm Nguồn Mở thuộc CIA
trích dẫn thông tin từ các phương tiện truyền thông Trung Quốc như Tân Kinh Báo và Phượng Hoàng Tài Kinh đã tiết lộ về quá khứ làm việc của bà Tôn Á Phương trong bộ phận truyền thông an ninh quốc gia của Đảng Trung Quốc trước khi gia nhập Huawei. Thông tin này cho thấy bà Tôn mang theo lý lịch liên quan đến an ninh quốc gia, khiến việc coi Huawei là một doanh nghiệp tư nhân trở nên khó thuyết phục. Những nghi ngờ này càng được củng cố khi vào ngày 10 tháng 6 năm 2019, ông John Suffolk, Phó Chủ tịch kiêm Giám đốc An ninh mạng toàn cầu của Huawei, đã thừa nhận trước Quốc hội Anh về mối liên hệ giữa cựu Chủ tịch Tôn Á Phương với cơ quan tình báo Trung Quốc. Việc một tập đoàn viễn thông hoạt động toàn cầu từng tham gia xây dựng tiêu chuẩn 5G lại có mối quan hệ mờ ám với an ninh quốc gia Trung Quốc đã gây lo ngại sâu sắc tại nhiều quốc gia. Nguy cơ cài đặt cửa hậu và thiết bị viễn thông đe dọa an ninh quốc gia là hoàn toàn có cơ sở. Do đó, Huawei trở thành mục tiêu điều tra an ninh của các quốc gia như Mỹ, Anh và Úc là điều không khó hiểu. Trong bối cảnh nhạy cảm này, vụ bắt giữ bà Mạnh Vãn Chu, giám đốc tài chính của Huawei, vô tình trở thành một mắt xích quan trọng giúp Mỹ củng cố bằng chứng chống lại Huawei. Sinh năm 1972, bà Mạnh Vãn Chu, con gái lớn của ông Nhậm Chính Phi, xuất thân trong một gia đình đầy quyền thế. Sau khi tốt nghiệp trung học tại trường Trung học Đô Vân số 1 ở tỉnh Quý Châu, bà Mạnh thi đỗ vào trường Trung cấp Tài chính Kinh tế Thường Châu tại tỉnh Giang Tô. Mặc dù sau này bà Mạnh Vãn Chu đã lấy được bằng thạc sĩ tại Đại học Khoa học và Công nghệ Hoa Trung, nhưng bằng cấp đầu tiên của bà vẫn chỉ là một bằng trung cấp. Có lẽ chính bà cũng nhận ra giới hạn của nền tảng học vấn này nên đã lên kế hoạch du học Mỹ vào năm 2016. Tuy nhiên do trình độ tiếng Anh không đáp ứng yêu cầu, bà đã bị từ chối cấp visa. Dẫu vậy, việc bị Mỹ từ chối visa dường như không ảnh hưởng nhiều đến sự nghiệp của bà Mạnh. Nhờ ảnh hưởng từ cha mình, bà đã thăng tiến nhanh chóng tại Huawei, lần lượt đảm nhận các vị trí quan trọng như Giám đốc Tài chính Quốc tế, Giám đốc Tài chính của Huawei chi nhánh Hồng Kông và cuối cùng là Phó Chủ tịch kiêm Giám đốc Tài chính CFO của tập đoàn. Tuy nhiên, trong thời gian giữ chức Giám đốc Tài chính tại Huawei chi nhánh Hồng Kông, bà Mạnh Vãn Chu đã vướng vào một rắc rối nghiêm trọng liên quan đến các hoạt động kinh doanh với Iran. Mối quan hệ thương mại giữa Iran và các công ty Trung Quốc vốn đã phức tạp và nhạy cảm trong nhiều năm. Đặc biệt, sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc áp đặt vòng trừng phạt thứ tư lên Iran vào tháng 6 năm 2010, Mỹ cũng ban hành các lệnh trừng phạt riêng. Theo đó, bất kỳ công ty nào vi phạm lệnh cấm vận đều có thể đối mặt với các biện pháp trừng phạt tài chính từ phía Mỹ. Vị thế đặc biệt của Mỹ trong hệ thống tài chính và thương mại toàn cầu cho phép nước này áp đặt quyền tài phán vượt biên giới. Dù giao thương với Iran không nhất thiết vi phạm luật pháp quốc tế, nhưng nếu các giao dịch liên quan đến sản phẩm của Mỹ hoặc sử dụng hệ thống ngân hàng Mỹ để thanh toán bằng đô la Mỹ thì sẽ cấu thành hành vi vi phạm luật pháp Mỹ và nằm trong phạm vi quyền tài phán của Mỹ. Hầu hết các sản phẩm công nghệ cao trên thế giới đều sử dụng linh kiện hoặc công nghệ do Mỹ cung cấp. Hơn nữa, với vai trò là đồng tiền quốc tế chủ đạo, đô la Mỹ chiếm ưu thế trong các giao dịch quốc tế, với khoảng 2/3 giao dịch được thực hiện thông qua hệ thống thanh toán thuộc quyền kiểm soát của Mỹ. Do đó, bất kỳ giao dịch nào với các quốc gia, tổ chức hoặc cá nhân bị Mỹ trừng phạt đều tiềm ẩn rủi ro vi phạm luật pháp Mỹ, ngay cả khi chỉ là một sơ suất nhỏ. Đây chính là bãi mìn mà bà Mạnh Vãn Chu đã vô tình dẫm phải. Năm 2012, Ngân hàng Côn Lôn thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Trung Quốc CNPC từng chuyên xử lý các giao dịch với Iran đã bị Mỹ trừng phạt và loại khỏi hệ thống thanh toán quốc tế do vi phạm lệnh cấm vận. Sự kiện này khiến phần lớn các doanh nghiệp Trung Quốc phải thận trọng hơn trong quan hệ thương mại với Iran. Tuy nhiên, Huawei chi nhánh Hồng Kông dưới sự lãnh đạo của bà Mạnh Vãn Chu lại là một ngoại lệ đáng chú ý. Năm 2007, Huawei thành lập Skycom tại Hồng Kông và sử dụng công ty này như một vỏ bọc để bí mật thực hiện giao dịch với Iran nhằm né tránh các lệnh trừng phạt của Mỹ. Năm 2010, Skycom bán thiết bị máy tính HP cho Iran với giá trị 1,3 triệu euro, một giao dịch tuy nhỏ nhưng lại tiềm ẩn nhiều rủi ro nghiêm trọng. Giao dịch này được thực hiện bằng euro, tránh hệ thống thanh toán bằng đô la Mỹ nên không bị phát hiện trong một thời gian dài. Sau đó, Skycom nhanh chóng bị giải thể. Tuy nhiên, hồ sơ pháp lý của Skycom đã để lại dấu vết quan trọng. Phía Mỹ phát hiện rằng bà Mạnh Vãn Chu từng giữ chức giám đốc của Skycom từ năm 2008 đến năm 2009. Việc một lãnh đạo cấp cao như bà Mạnh trực tiếp quản lý một công ty vỏ bọc đã làm dấy lên nhiều nghi vấn, khiến thương vụ này trở thành điểm đột phá trong cuộc điều tra của Mỹ. Có lẽ chính bà Mạnh Vãn Chu cũng không thể ngờ rằng thương vụ trị giá 1,3 triệu euro với Iran lại trở thành điểm yếu chí mạng, đẩy bà vào vòng lao lý. Sự việc bị phanh phui sau khi ngân hàng HSBC, đối tác xử lý giao dịch của Skycom, bị điều tra. Trường hợp của bà Mạnh Vãn Chu gợi nhớ đến vụ việc của tập đoàn ZTE Trung Hưng
một công ty công nghệ Trung Quốc khác, từng bị Mỹ trừng phạt nặng nề vì giao dịch với Iran. Một án phạt suýt đẩy công ty này đến bờ vực phá sản. Cả ZTE và Huawei đều là những tập đoàn công nghệ lớn không thực sự phụ thuộc vào thị trường Iran, nhưng cả hai vẫn chấp nhận rủi ro lớn để thực hiện giao dịch với quốc gia này. Năm 2012, ZTE công khai ký kết hợp đồng bán cho Iran một lô sản phẩm bao gồm cả phần mềm và phần cứng của Mỹ, thu hút sự chú ý của Bộ Thương mại Mỹ. Phía Mỹ đã âm thầm điều tra ZTE trong nhiều năm, thậm chí cài cắm người vào nội bộ công ty để thu thập bằng chứng. ZTE còn tự đưa ra bằng chứng chống lại chính mình khi soạn thảo 2 tài liệu nội bộ: kế hoạch tránh rủi ro, kiểm soát xuất nhập khẩu, lấy IL làm ví dụ. IL là viết tắt của Iran, và báo cáo về việc chỉnh đốn và điều chỉnh toàn diện các hoạt động liên quan đến kiểm soát xuất nhập khẩu của công ty. 2 tài liệu này mô tả chi tiết những phương thức lách luật tinh vi nhằm vượt qua lệnh cấm vận của Mỹ. Tuy nhiên, không may cho ZTE, các tài liệu này đã rơi vào tay Mỹ, trở thành bằng chứng quan trọng dẫn đến án phạt nặng nề sau này. Trớ trêu thay, ZTE còn thuê một luật sư để đối phó với các cuộc điều tra của Mỹ. Nhưng chính luật sư này đã phản bội thân chủ, tiết lộ toàn bộ chiến lược pháp lý của ZTE cho phía Mỹ. Hành động này không chỉ khiến ZTE bị gán cho biệt danh đồng đội heo vì tự hại chính mình, mà còn liên lụy đến Huawei. Trong một tài liệu nội bộ, ZTE thậm chí thừa nhận học hỏi thủ đoạn lách luật từ đối thủ cạnh tranh là Huawei. Thông tin này đã giúp Bộ Tư pháp Mỹ lần ra manh mối quan trọng, đặt nền móng cho kế hoạch giăng bẫy bà Mạnh Vãn Chu. Sau khi ZTE bị phạt 1,4 tỷ đô la Mỹ và phải nộp tiền bảo lãnh, bà Mạnh Vãn Chu chắc hẳn đã cảm thấy lo lắng. Tuy nhiên, có lẽ vì nghĩ rằng vụ việc liên quan đến Skycom đã qua từ lâu, bà lại đánh giá thấp khả năng điều tra của Mỹ. Trên thực tế, chính phủ Mỹ nghi ngờ Huawei từ lâu và âm thầm tiến hành điều tra. Từ năm 2011, Ủy ban Tình báo Hạ viện Mỹ đã mở một cuộc điều tra kéo dài 1 năm nhằm vào Huawei và ZTE, với cáo buộc 2 công ty này tạo điều kiện cho hoạt động gián điệp. Đến tháng 10 năm 2012, Hạ viện Mỹ công bố báo cáo kết luận rằng sản phẩm của cả 2 công ty đều đe dọa an ninh quốc gia Mỹ. Trong bối cảnh này, mặc dù bà Mạnh Vãn Chu ít xuất hiện trước công chúng, nhưng với vai trò là giám đốc tài chính CFO của Huawei, người kiểm soát tài chính của tập đoàn, đồng thời là giám đốc của 11 công ty con, bà đã lọt vào tầm ngắm của Mỹ. Với chiến thuật điều tra bí mật, bao vây từ bên ngoài và tập trung đột phá, Mỹ đã chọn Skycom, công ty vỏ bọc tại Hồng Kông, làm điểm đột phá. Các nhà điều tra thu thập mọi chi tiết giao dịch của Skycom tại Iran, thậm chí cả chữ ký tiếng Trung trên các tài liệu. Để che giấu hành vi vi phạm, bà Mạnh đã ủy thác cho ngân hàng HSBC tại Hồng Kông xử lý thanh toán các giao dịch của Skycom. Tháng 8 năm 2013, bà Mạnh Vãn Chu gặp gỡ một giám đốc điều hành của HSBC tại Hồng Kông và trình bày một bài thuyết trình PowerPoint bằng tiếng Trung. Bài thuyết trình này sau này được xem là một trong những bài thuyết trình đắt giá nhất lịch sử, đã trở thành bằng chứng quan trọng chống lại bà. Trong đó, bà Mạnh khẳng định các giao dịch với Iran đã được làm sạch, tuân thủ mọi quy định và không vi phạm lệnh cấm vận của Mỹ. HSBC vì muốn duy trì mối quan hệ với khách hàng lớn đã chấp nhận lời giải thích này. Tuy nhiên, đến năm 2016, HSBC bị Bộ Tư pháp Mỹ điều tra. Để giảm nhẹ tội danh của mình, HSBC đã giao nộp bài thuyết trình PowerPoint của bà Mạnh cho phía Mỹ. Dựa trên bằng chứng này, Bộ Tư pháp Mỹ bí mật đưa bà Mạnh vào danh sách truy nã và Tòa án Liên bang New York phát lệnh bắt giữ vào ngày 22 tháng 8 năm 2018. Tuy nhiên, thông tin về lệnh truy nã này vẫn được giữ kín. Thời điểm đó, bà Mạnh Vãn Chu dường như chưa nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tình hình. Bà chỉ cho rằng việc đến Mỹ sẽ tiềm ẩn nguy hiểm, nhưng không ngờ rằng gần như mọi nơi trên thế giới đều có thể trở thành rủi ro đối với bà. Mỹ đã ký hiệp định dẫn độ với hơn 100 quốc gia, bao gồm hầu hết các quốc gia phát triển. Điều này cho phép Mỹ yêu cầu bắt giữ và dẫn độ các đối tượng bị truy nã từ những quốc gia này, trong đó có Canada, nơi bà Mạnh Vãn Chu coi như quê hương thứ hai. Giống như nhiều người siêu giàu Trung Quốc khác, bà Mạnh Vãn Chu sở hữu nhiều quốc tịch và bất động sản tại Mỹ, Canada và Úc. Từ năm 2001, bà đã có thẻ thường trú nhân Canada. Chồng thứ hai của bà, ông Lưu Hiểu Tông, kém bà 3 tuổi và từng là nhân viên Huawei. Sau khi kết hôn, ông Lưu trở thành doanh nhân tại Hồng Kông và sở hữu tập đoàn giáo dục Đức Phổ. Cặp đôi có một cô con gái 10 tuổi và gia đình thường trú tại Canada thay vì Trung Quốc. Vợ chồng bà Mạnh sở hữu 2 căn biệt thự tại Vancouver với tổng giá trị ước tính khoảng 1,25 tỷ nhân dân tệ. Một trong số đó nằm gần Đại sứ quán Trung Quốc. Ngoài ra, bà Mạnh còn sở hữu bất động sản tại Mỹ. Bên cạnh con gái, bà Mạnh còn có 3 con trai với người chồng đầu tiên. Việc gia đình bà Mạnh định cư tại Canada khiến bà thường xuyên đến đây để thăm nom và nghỉ dưỡng. Ngày 1 tháng 12 năm 2018, bà Mạnh Vãn Chu đáp chuyến bay đến Canada
để thăm con gái, hoàn toàn không ngờ rằng chuyến đi này sẽ mở ra một chương đầy biến động trong cuộc đời mình. Tại sân bay Vancouver, bà bị bắt theo yêu cầu của Mỹ với cáo buộc gian lận thương mại. Sự việc này ngay lập tức gây ra căng thẳng ngoại giao nghiêm trọng. Trung Quốc phản ứng mạnh mẽ bằng cách chỉ trích Canada và Mỹ, đồng thời huy động truyền thông trong nước để lên tiếng bảo vệ bà Mạnh. Sự quan tâm đặc biệt từ phía Trung Quốc không chỉ xuất phát từ sự giàu có hay địa vị của bà Mạnh, mà còn liên quan đến những bí mật mà bà nắm giữ về Huawei. Những bí mật được cho là có mối liên hệ mật thiết với chính quyền Trung Quốc. Tuy nhiên, bản chất cụ thể của những bí mật này vẫn là một ẩn số đối với công chúng. Ngày 28 tháng 1 năm 2019, Bộ Tư pháp, Bộ Thương mại, Bộ An ninh Nội địa và FBI đã tổ chức họp báo chung, chính thức yêu cầu Canada dẫn độ bà Mạnh Vãn Chu về Mỹ. Đối mặt với nguy cơ bị dẫn độ, bà Mạnh buộc phải giao nộp 7 hộ chiếu, 10 triệu đô la Canada tiền bảo lãnh, chấp nhận đeo vòng điện tử và chịu sự giám sát để được tại ngoại. Bằng chứng quan trọng nhất mà phía Mỹ sử dụng để buộc tội bà Mạnh chính là bài thuyết trình PowerPoint mà bà đã trình bày cho HSBC vào năm 2013. Mỹ cáo buộc bà cung cấp thông tin sai lệch, lừa dối HSBC, sử dụng Skycom để bán thiết bị viễn thông bị cấm vận cho Iran. Nếu bị kết tội, bà Mạnh có thể phải đối mặt với án tù lên đến 30 năm. Đồng thời, Mỹ cũng lên kế hoạch truy tố Huawei với 23 tội danh khác nhau. Trong khi bị quản thúc tại Canada, bà Mạnh Vãn Chu trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông Trung Quốc. Hình ảnh của bà được khắc họa như một nạn nhân của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung với những khẩu hiệu xuất hiện khắp nơi, chẳng hạn như "Chúng tôi là Mạnh Vãn Chu". Sau khi bà Mạnh bị bắt, Trung Quốc nhanh chóng đưa ra phản ứng đáp trả mạnh mẽ. Và ngay lập tức, hai công dân Canada là Michael Kovrig, một cựu nhà ngoại giao, và Michael Spavor, một doanh nhân từng hoạt động tại Triều Tiên, bị bắt giữ với cáo buộc gián điệp. Hành động này được nhiều người xem là khởi đầu cho kỷ nguyên ngoại giao con tin của Trung Quốc. Tuy nhiên, chiến thuật này tỏ ra không mang lại hiệu quả như mong đợi. Không những không giúp bà Mạnh Vãn Chu được trả tự do, hành động này còn khiến Canada, một quốc gia có quan hệ hữu hảo với Trung Quốc, xích lại gần Mỹ hơn. Không chỉ Canada, Trung Quốc còn áp dụng chiến thuật ngoại giao con tin với Úc, một đồng minh khác của Mỹ, nhằm gây sức ép để giải cứu bà Mạnh Vãn Chu. Nhà báo người Úc gốc Hoa Thành Lỗi đang công tác tại CCTV và nhà văn Dương Hằng Quân bị bắt giữ với cáo buộc gây nguy hiểm cho an ninh quốc gia, một minh chứng rõ nét cho chiến lược này. Tuy nhiên, những hành động này đã phản tác dụng. Thay vì đạt được mục tiêu mong muốn, chúng càng khiến Trung Quốc bị cô lập và làm xấu đi hình ảnh của nước này trên trường quốc tế. Có lẽ bản thân bà Mạnh Vãn Chu cũng không lường trước được rằng chuyến đi thăm con gái tưởng chừng như bình thường lại gây ra những hệ lụy to lớn đến vậy, không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến Trung Quốc mà còn thay đổi số phận của chính bà. Sau hơn 1.000 ngày bị quản thúc tại gia ở Canada, bà Mạnh Vãn Chu cuối cùng đã đạt được thỏa thuận trì hoãn truy tố với Bộ Tư pháp Mỹ vào ngày 24 tháng 9 năm 2021. Trong phiên điều trần của Tòa án New York diễn ra dưới hình thức trực tuyến, bà Mạnh không nhận tội gian lận ngân hàng, nhưng thừa nhận đã cung cấp thông tin sai lệch cho các tổ chức tài chính quốc tế về hoạt động kinh doanh của Huawei tại Iran. Quyết định tha bổng bà Mạnh của Mỹ một phần xuất phát từ áp lực của Canada, nhưng quan trọng hơn, Mỹ đã đạt được mục tiêu ban đầu, trừng phạt Huawei và kiềm chế sự phát triển của Trung Quốc trong lĩnh vực công nghệ. Vụ bắt giữ bà Mạnh chỉ là một phần trong chiến lược lớn hơn của Mỹ nhằm dựng lên bức màn sắt công nghệ, tách rời nền kinh tế hai nước và áp đặt các lệnh cấm vận công nghệ lên Trung Quốc. Với chiến lược này, việc tiếp tục giam giữ bà Mạnh không còn mang tính cần thiết. Thỏa thuận trì hoãn truy tố đã chấm dứt quá trình dẫn độ kéo dài của bà Mạnh Vãn Chu. Canada, sau khi chịu nhiều áp lực từ cả Trung Quốc và Mỹ, đã ngay lập tức trả tự do cho bà. Vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2021, bà Mạnh đáp chuyến bay riêng của chính phủ Trung Quốc về thăm quyến. Sự kiện này được phát sóng trực tiếp trên toàn quốc và tổ chức long trọng như một lễ chào mừng người hùng trở về. Tại sân bay, bà Mạnh phát biểu: "Không có một tổ quốc hùng mạnh thì sẽ không có tự do cho tôi ngày hôm nay." Cùng ngày, Trung Quốc cũng trả tự do cho hai công dân Canada. Hai người đàn ông này lặng lẽ trở về quê hương sau hơn 1.000 ngày bị giam giữ. Hình ảnh ông Michael Kovrig quỳ xuống hôn đất sân bay khi đặt chân đến Canada đã gây xúc động mạnh, đối lập hoàn toàn với sự đón tiếp hoành tráng mà bà Mạnh nhận được tại Trung Quốc. Mặc dù Trung Quốc bề ngoài đã thành công trong việc đưa bà Mạnh về nước, nhưng thực chất đây là một chiến thắng kiểu PHX, một chiến thắng mang lại tổn thất lớn. Vụ việc đã gây tổn hại nghiêm trọng đến quan hệ giữa Trung Quốc và Canada, đồng thời đẩy Canada và các nước phương Tây xích lại gần Mỹ hơn, làm gia tăng sự cô lập của Trung Quốc trên trường quốc tế. Kết quả, một cuộc thăm dò dư luận của tờ The Globe and Mail vào tháng 10 năm 2021 cho thấy phần lớn người dân Canada ủng hộ việc trì hoãn đàm phán thương mại với Trung Quốc. Thay vào đó,
hợp tác với các đồng minh để kiềm chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc. Không lâu sau đó, Canada chính thức cấm Huawei tham gia xây dựng mạng 5G, trở thành quốc gia cuối cùng trong nhóm ngũ nhãn Five Eyes đưa ra lệnh cấm này. Câu chuyện của Mạnh Vãn Chu và Huawei là một ví dụ điển hình cho mối quan hệ phức tạp đan xen giữa kinh doanh, chính trị và quyền lực quốc gia trong thời đại toàn cầu hóa. Liệu Huawei có thực sự hoạt động như một cánh tay nối dài của chính phủ Trung Quốc? Vai trò của bà Mạnh Vãn Chu trong toàn bộ câu chuyện này là gì? Và quan trọng hơn, vụ việc này đã và đang tác động như thế nào đến cục diện quan hệ quốc tế, đặc biệt là mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa Trung Quốc và phương Tây? Chúng mình hy vọng bài phân tích này đã cung cấp cho các bạn cái nhìn đa chiều về vụ việc Mạnh Vãn Chu và Huawei. Còn các bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của mình bên dưới phần bình luận. Và đừng quên like và subscribe kênh Tội phạm có thật để theo dõi những video hấp dẫn khác. Xin chào và hẹn gặp lại!